Agriculture TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, các bạn hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu xem phân ure là gì qua video sau đây nhé. Phân ure là loại phân đạm khá phổ biến chiếm thị phần lớn trên thị trường hiện nay. Nó được bón để cung cấp lượng đạm cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây trồng. Phân ure ở dạng tinh thể, hạt tròn, màu trắng, chứa 45 đến 47% đạm, chiếm hơn 60% các loại phân đạm sản xuất và tiêu thụ trên thế giới. Là loại phân bón có tỷ lệ nitơ cao nhất hiện nay, tạo điều kiện cho sự sinh trưởng và phát triển ở cây trồng. Tiếp đó là về tác dụng của phân ure đối với cây trồng. Phân ure có 3 tác dụng chính là cung cấp dinh dưỡng cho cây trồng, tăng năng suất cây trồng, tăng chất lượng sản phẩm. Về cung cấp dinh dưỡng cho cây trồng, phân ure là một hợp chất hữu cơ chứa nitơ, là nguồn cung cấp nitơ quan trọng cho cây trồng. Nitơ là yếu tố cần thiết giúp cây trồng phát triển và sinh trưởng. Khi cây trồng thiếu nitơ, chúng sẽ chậm phát triển và không đạt được năng suất cao. Phân ure được sử dụng để bổ sung nitơ cho đất và giúp cây trồng phát triển tốt hơn. Về tăng năng suất cây trồng, khi cây trồng được cung cấp đủ dinh dưỡng, chúng sẽ phát triển khỏe mạnh hơn và tăng năng suất. Phân ure giúp cung cấp đủ nitơ cho cây trồng, giúp chúng phát triển tốt hơn và đạt được năng suất cao hơn. Nghiên cứu đã chứng minh rằng sử dụng phân ure đúng cách có thể tăng năng suất cây trồng từ 10 đến 30%. Về tăng chất lượng sản phẩm, phân ure giúp cây trồng phát triển tốt hơn và đạt được năng suất cao hơn, từ đó sản phẩm cây trồng cũng sẽ được cải thiện chất lượng. Các sản phẩm có chất lượng tốt hơn sẽ được đánh giá cao và có giá trị thương mại cao hơn. Tuy nhiên, để đạt được hiệu quả tối đa, cần sử dụng phân ure đúng cách và kết hợp với các loại phân bón khác để đảm bảo cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây trồng. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về cách sử dụng phân ure hiệu quả nhé. Vì tính chất dễ tan và khả năng thích nghi cao, phân ure thường được sử dụng để bón thuốc. Tuy nhiên, khi bón, bà con nên vùi phân vào trong lòng đất để tránh mất đạm do quá trình amoni hóa trên mặt đất. Một cách khác, bà con có thể pha loãng phân ure với nước để tưới cho cây thấm lâu hơn. Thời điểm tốt nhất để bón phân ure là lúc trời mát mẻ để phân bón có tác dụng tốt nhất. Phân ure nên được sử dụng trong giai đoạn đầu khi cây đang phát triển mạnh và trong giai đoạn cây đang thụ quả. Bà con nên trộn phân ure với các loại phân khác để cân bằng dinh dưỡng cho cây, vì hàm lượng dinh dưỡng trong phân ure khá cao. Nếu cây thiếu hoặc thừa chất dinh dưỡng đều sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển và năng suất khi thu hoạch. Kế đó, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn về những lưu ý khi sử dụng phân ure. Thứ nhất, cần sử dụng đúng liều lượng và cách sử dụng phân ure. Việc sử dụng quá nhiều phân ure sẽ dẫn đến việc chất đạm không được hấp thụ hoàn toàn bởi cây trồng, gây ô nhiễm môi trường và làm giảm chất lượng đất. Ngược lại, nếu sử dụng quá ít phân ure, cây trồng sẽ không được cung cấp đủ đạm để phát triển. Do đó, cần sử dụng đúng liều lượng và cách sử dụng phân ure theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Thứ hai, phân ure cần được bảo quản đúng cách để tránh bị ẩm và phân hủy. Phân ure dễ bị hút ẩm từ không khí và bị phân hủy bởi vi sinh vật trong đất nếu không được bảo quản đúng cách. Để tránh điều này, phân ure cần được bảo quản trong các bao bì kín, nơi khô ráo, thoáng mát và không tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng. Thứ ba, sử dụng phân ure kết hợp với các loại phân bón khác. Nên sử dụng phân ure kết hợp với các loại phân bón khác để đảm bảo cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây trồng. Việc sử dụng một loại phân bón duy nhất sẽ làm giảm chất lượng đất và giảm hiệu quả của phân bón.
Sử dụng phân ure kết hợp với phân bón hữu cơ hoặc phân bón khoáng khác sẽ cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây trồng và tăng cường sức đề kháng của cây trồng. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về ứng dụng của phân ure đối với chăn nuôi nhé. Trong chăn nuôi, loại phân này được sử dụng trực tiếp bằng cách cho thêm vào khẩu phần ăn cho lợn và trâu, bò. Ở động vật nhai lại trong dạ cỏ có loài vi sinh vật cộng sinh ngoài giúp phân giải đạm ure và cellulose. Lưu ý chỉ sử dụng cho động vật đã phát triển cơ quan tiêu hóa hoàn chỉnh. Tuyệt đối không pha loãng cho động vật uống vì có thể gây ra ngộ độc. Vi sinh vật sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa với nguồn dinh dưỡng từ ure và khi đến dạ muối khế sẽ bị tiêu hóa, cơ thể động vật sẽ có thêm nguồn đạm dinh dưỡng. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.